dù đã kết thúc, cuộc binh biến gây chấn động gần đây của Nga hiện vẫn tiếp tục là chủ đề được bàn luận sôi nổi. Mới đây, Tổng thống Saakashvili tuyên bố có thế lực nước ngoài đã tham gia vào âm mưu đảo chính bất thành ở Nga. Trong khi đó, các phương tiện truyền thông phương Tây đặt câu hỏi về sự mất tích đáng ngờ của ông trùm lính đánh thuê Wagner sau khi rời Nga. Ở một diễn biến đáng chú ý khác, tướng Anh nêu khả năng Wagner tấn công thủ đô Ukraine từ lãnh thổ Belarus. Đáp lại, Ukraine nói đã sẵn sàng đối đầu nguy cơ tấn công từ phía Bắc, trong khi Ba Lan cũng tăng cường tuyến phòng thủ ở khu vực biên giới với Belarus. Israel, đồng minh thân cận của Mỹ ở Trung Đông, phản ứng gay gắt sau khi bị Ukraine lên án vì mối quan hệ với Nga. Các tin tức quốc tế chính yếu khác, Triều Tiên tổ chức meeting quy mô lớn lên án Mỹ, cảnh báo chiến tranh hạt nhân. Quân đội Nhật cân nhắc sử dụng dịch vụ vệ tinh Starlink của tỷ phú Elon Musk. Ở Hy Lạp, Đảng Dân Chủ mới thắng lợi vang dội trong cuộc tổng tuyển cử vòng 2. Ông Trump phát động chiến dịch ở bang Michigan trước cuộc đua Tổng thống Mỹ 2024. Người Sudan cầu nguyện cho hòa bình ở quê nhà tại thánh địa Mecca ở Ả Rập Xê Út trong lễ hành hương Hajj. Thành phố đông dân nhất Canada rộn ràng trong cuộc tuần hành của cộng đồng LGBT. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình Thế giới hôm nay để cùng chúng tôi cập nhật những sự kiện nóng đang diễn ra trên thế giới. Trước tiên là các tin tức liên quan tới cuộc nổi loạn gần đây ở Nga. Trong cuộc phỏng vấn với kênh truyền hình Pink của Saakashvili vào hôm 25 tháng 6, Tổng thống Saakashvili, ông Alexander Vučić tuyên bố các cơ quan tình báo nước ngoài có thể dính líu đến âm mưu đảo chính bất thành của Wagner vào hôm 24 tháng 6 vừa qua. Tổng thống Nga Vladimir Putin đã mô tả những người nổi loạn là phản bội và hành động của những người này có thể tạo điều kiện thuận lợi cho kẻ thù của Nga. Ông Vučić nhấn mạnh rằng Saakashvili không ủng hộ các cuộc đảo chính ở các quốc gia khác. Ông nói, chúng tôi không ủng hộ bất kỳ các cuộc đảo chính nào, dù là ở Thổ Nhĩ Kỳ, Nga hay Mỹ. Đồng thời nói thêm rằng, việc thay đổi chính phủ chỉ nên thực hiện thông qua các cuộc bầu cử dựa trên ý muốn của người dân. Ông nói, tôi không muốn nói thế lực bên ngoài nào tham gia vào việc này, nhưng việc có sự tham gia của họ là điều không thể nghi ngờ. Ông Vučić không cung cấp bất kỳ bằng chứng nào cho khẳng định này. Ông cho biết, những người chủ mưu đằng sau âm mưu đảo chính bất thành đã nghĩ ra một chiến thuật danh mãnh, bao gồm cả việc tấn công Tổng thống Nga. Ông cũng khẳng định rằng những bất bình liên quan đến một số việc như tham nhũng là chính đáng. Tuy nhiên, dù là lý do gì đi nữa thì không nên đâm sau lưng đất nước của mình. Tổng thống Saakashvili nói thêm rằng một số lực lượng mà ông không nêu tên cụ thể đã đặt nhiều kỳ vọng vào cuộc nổi dậy của Wagner. Ông Vučić ca ngợi cách xử lý khủng hoảng của Tổng thống Putin, nói rằng cuộc khủng hoảng đã kết thúc nhờ vào phản ứng sắc bén và mạnh mẽ của ông. Sau khi Điện Kremlin xác nhận người sáng lập tập đoàn quân sự tư nhân Wagner Yevgeny Prigozhin đồng ý chấm dứt cuộc nổi loạn và sẽ tới Belarus, rất nhiều suy đoán về tương lai của vị tỷ phú này và nhóm lính đánh thuê đã bắt đầu rộ lên. Đáng chú ý, CNN mới đây dẫn nguồn tin từ dịch vụ báo chí của ông Prigozhin cho biết, đến nay ông trùm nhóm lính đánh thuê vẫn chưa liên lạc với họ. Các phương tiện truyền thông cũng lưu ý rằng vị trí hiện tại của ông Prigozhin cũng không rõ ràng. Liên hệ với dịch vụ báo chí của ông Prigozhin, CNN đặt câu hỏi, không có bất kỳ tin nhắn nào từ ông Prigozhin có thể cung cấp vị trí của ông ấy và cho biết liệu ông ấy có thực sự chấp nhận các đề xuất do Tổng thống Belarus Lukashenko đưa ra hay không. Dịch vụ báo chí của ông Prigozhin trả lời, tất cả các câu hỏi sẽ được chuyển đến ông Prigozhin. Ông ấy sẽ giải đáp khi điều kiện cho phép. Họ cũng cho biết các địa điểm tuyển dụng của Wagner ở thành phố Astrakhan và Voronezh, miền nam nước Nga vẫn được phép tiếp tục hoạt động. Lần cuối ông Prigozhin xuất hiện công khai là khi ông rời khỏi thành phố Rostov-on-Don vào tối ngày 24 tháng 6 trên một chiếc ô tô màu đen sau khi Điện Kremlin thông báo ông Prigozhin đồng ý đến Belarus và chấm dứt cuộc nổi loạn, theo thỏa thuận của Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko làm trung gian. Cho đến nay, bản thân ông trùm lính đánh thuê chưa đích thân xác nhận thỏa thuận này. Thay vào đó, ông tuyên bố các chiến binh của ông sẽ rời Rostov-on-Don và trở lại căn cứ để tránh đổ máu. Hãng thông tấn Belarus hôm 25 tháng 6 cho biết, Tổng thống Lukashenko đã có thêm một cuộc điện đàm nữa với người đồng cấp Nga Putin vào sáng cùng ngày. Các quan chức Belarus nói với CNN họ không có thông tin cụ thể về tình trạng của ông Prigozhin ở Belarus và cũng không thể xác nhận liệu ông Prigozhin đã đến nước này hay chưa. Trong khi đó, các cơ quan của Ukraine nghi ngờ các chiến binh Wagner cũng đã đến Belarus.
Sky News dẫn lời tướng Richard Danat, cựu Tổng tham mưu trưởng Vương quốc Anh cảnh báo Ukraine cần đề phòng khả năng nhóm lính đánh thuê Wagner thực hiện một cuộc tấn công nhằm vào thủ đô Kiev của nước này từ lãnh thổ Belarus. Trong cuộc phỏng vấn của Sky News, tướng Danat nói, việc ông Prigozhin tới Belarus theo thỏa thuận của Tổng thống Lukashenko là một dấu hiệu đáng lo ngại. Vị cựu Tổng tham mưu trưởng Vương quốc Anh giải thích, nếu ông Prigozhin vẫn giữ lực lượng chiến đấu xung quanh mình, điều này sẽ tạo ra mối đe dọa lớn đối với Ukraine từ hướng Bắc, gần thủ đô Kiev nhất. Tướng Danat đồng thời lưu ý Nga rất có thể đang sử dụng tập đoàn quân sự tư nhân Wagner cho một nỗ lực khác nhằm giành quyền kiểm soát Kiev. Ở giai đoạn đầu xung đột, Nga đã sử dụng lãnh thổ quốc gia đồng minh Belarus để làm bàn đạp tiến quân vào Ukraine hướng tới thủ đô Kiev. Tuy nhiên, chỉ sau vài tuần, quân đội Nga đã rút lực lượng khỏi miền Bắc Ukraine và tập trung vào các mặt trận khác ở miền Nam và miền Đông. Giữa nhiều mối lo ngại về một cuộc tấn công từ lãnh thổ Belarus, một cố vấn của Bộ trưởng Quốc phòng Ukraine tuyên bố biên giới miền Bắc nước này giáp với Belarus đã được củng cố đầy đủ. Trong khi đó, Ba Lan, một quốc gia cũng có chung đường biên giới với Belarus, đã thực hiện các biện pháp đặc biệt để ngăn chặn các mối đe dọa từ bên ngoài. Khi được hãng tin Sky News hỏi hôm 25 tháng 6 rằng liệu Kiev có đang theo dõi sát sao tình hình tại phía Bắc đất nước hay không, ông Yuri Sak, cố vấn của Bộ trưởng Quốc phòng Ukraine, nói họ nhận thức rõ về nguy cơ bị tấn công từ biên giới Belarus từ lâu, nghĩa là họ đã củng cố khả năng phòng thủ tại khu vực này một cách đầy đủ. Vị quan chức khẳng định, chúng tôi đã sẵn sàng cho bất kỳ tình huống nào. Cùng ngày, Thủ tướng Ba Lan Mateusz Morawiecki cho biết quân đội nước này đã tăng cường các tuyến phòng thủ ở khu vực biên giới phía đông giáp với Belarus và cả trên 230 km đường giáp ranh với tỉnh Kaliningrad, lãnh thổ hải ngoại của Nga ở phía đông bắc. Theo nhà lãnh đạo, Ba Lan đang theo dõi chặt chẽ động thái của nhóm đánh thuê Wagner sau cuộc nổi dậy vũ trang gần đây của nhóm này ở Nga. Ông Morawiecki nói thêm, chúng tôi nhận thấy những mối đe dọa tiềm tàng ở biên giới. Ông Lukashenko và ông Putin có thể có những hành động bất thường và kỳ lạ. Chúng tôi và các đồng minh của chúng tôi đã có nhiều phân tích và nghiên cứu khác nhau về vấn đề này. Sau khi Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko thành công với vai trò làm trung gian giúp đánh tan cuộc nổi loạn vũ trang của Wagner ở Nga, người đứng đầu Hội đồng Quốc phòng và An ninh Quốc gia Ukraine, ông Alexei Danilov mới đây suy đoán rằng nhà lãnh đạo Belarus có thể đóng một vai trò nhất định trong tiến trình đàm phán hòa bình giữa Moscow và Kiev trong tương lai. Nhận định trên được ông Danilov đưa ra trong bài đăng của ông trên mạng xã hội về sự kiện gây chấn động gần đây ở Nga. Vị quan chức Ukraine nói rằng giới tinh hoa của Nga đang bị xáo trộn với nhiều quan chức an ninh và quân sự ngày càng mệt mỏi với các chính sách của Điện Kremlin. Người đứng đầu Hội đồng Quốc phòng và An ninh Quốc gia Ukraine gọi họ là những nhà đàm phán thực sự sẽ thảo luận cùng Kiev trong tương lai và Tổng thống Belarus cũng tham gia vào quá trình này. Ông Danilov không giải thích về những đánh giá của mình, đặc biệt trong bối cảnh quan hệ hiện tại giữa Kiev và Minsk đóng băng. Đầu tuần trước, Quốc hội Ukraine đã đề xuất coi Belarus là quốc gia gây hấn và cắt đứt hoàn toàn mối quan hệ ngoại giao với nước này. Sau đó, Tổng thống Zelensky đã cách chức ông Ihor Kirin khỏi chức vụ đại sứ đặc mệnh toàn quyền Ukraine tại Cộng hòa Belarus mà không nêu nguyên nhân. Hiện cả Nga và Ukraine cho đến nay vẫn chưa sẵn sàng ngồi trở lại vào bàn đàm phán. Tháng 9 năm ngoái, Tổng thống Ukraine Zelensky đã ký sắc lệnh ngăn chặn mọi khả năng đàm phán giữa nước này với Nga nếu người đồng cấp Putin còn cầm quyền. Một số tin tức khác về xung đột Đông Âu, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky mới đây đã kêu gọi gia tăng áp lực lên Moscow, phát biểu được nhà lãnh đạo đưa ra sau cuộc điện đàm với Tổng thống Mỹ Joe Biden. Ông Zelensky cho biết trong bài phát biểu hàng đêm vào tối ngày 25 tháng 6, chúng tôi đã thảo luận về tình hình chiến sự và những sự kiện diễn ra ở Nga gần đây. Thế giới cần phải tiếp tục chiến dịch phản đối Nga cho đến khi trật tự thế giới được khôi phục. Tổng thống Ukraine nói thêm, ông và người đồng cấp Mỹ Biden cũng thảo luận về việc mở rộng hợp tác quốc phòng giữa hai nước, với trọng tâm là vũ khí tầm xa. Vấn đề tăng cường hệ thống pháo và bệ phóng tên lửa cho Kiev cũng nằm trong chương trình nghị sự lần này của hai nhà lãnh đạo Mỹ và Ukraine. Cùng ngày, Nhà Trắng đã đưa ra một tuyên bố ngắn gọn, nhấn mạnh Tổng thống Biden tái khẳng định sự ủng hộ vững chắc của Mỹ dành cho Ukraine thông qua việc tiếp tục viện trợ an ninh, kinh tế và nhân đạo. Ukraine đã tăng cường các cuộc thảo luận với các đồng minh phương Tây trong bối cảnh còn 2 tuần nữa diễn ra hội nghị thượng đỉnh NATO ở thủ đô Vilnius của Litva, nơi các thành viên của khối quân sự do Mỹ dẫn đầu sẽ tập trung vào nỗ lực tăng cường phối hợp để hỗ trợ Ukraine trong cuộc chiến với Nga. Kiev được cho là rất kỳ vọng vào cuộc gặp mặt này rằng họ sẽ nhận được một lộ trình gia nhập NATO và các đảm bảo an ninh cụ thể. Đài RT đưa tin, trong cuộc họp báo hôm 25 tháng 6, Ngoại trưởng Israel Eli Cohen cho biết đại sứ Ukraine tại Israel, ông Evgeny
Kornichuk sẽ bị triệu tập tới Bộ Ngoại giao Israel sau khi vị quan chức này công khai lên án mối quan hệ của Israel với Nga. Trước đó, ông Kornichuk đã cáo buộc Israel đứng về phía Nga dưới chiêu bài trung lập, khẳng định rằng nhiều sự kiện gây tranh cãi đã xảy ra kể từ đầu năm 2023, cùng với việc Israel thiếu viện trợ nhân đạo cho Ukraine. Phản bác những nhận xét gay gắt của Ukraine, ông Cohen nói, bất chấp mối quan hệ phức tạp với Nga, Israel đã sát cánh cùng với Ukraine từ đầu cuộc chiến cho đến nay, công khai ủng hộ toàn vẹn lãnh thổ và chủ quyền của nước này, đồng thời bỏ phiếu lên án Nga ở các diễn đàn quốc tế. Ông tiếp tục, Israel đã gửi viện trợ nhân đạo cho Ukraine theo cách chưa từng có. Ngoài việc đàm phán viện trợ tài chính không đủ, ông Kornichuk khẳng định rằng chuyến thăm Kiev của ông Cohen vào tháng 2 không mang lại kết quả và cáo buộc Thủ tướng Benjamin Netanyahu đã nghĩ ra những lý do hư cấu để biện minh cho việc từ chối chuyển giao vũ khí cho Ukraine. Trong một cuộc phỏng vấn vào tuần trước, ông Netanyahu nói với tờ Jerusalem Post rằng ông lo ngại các vũ khí gửi cho Ukraine có thể đến tay Iran và sẽ được dùng để chống lại chính Israel. Ông Kornichuk nói, không cung cấp vũ khí cho Ukraine là một quyết định để làm hài lòng Nga, đồng thời khẳng định rằng việc trung lập của Israel là lập trường thân Nga. Israel đã đấu tranh để duy trì lập trường trung lập đối với cuộc xung đột Ukraine. Quốc gia này đã ký một thỏa thuận với Nga vào tháng trước để mở một chi nhánh của Đại sứ quán nước Nga ở Tây Jerusalem, khiến Ukraine bất mãn. Theo thông tin từ Reuters mới đây, giá dầu đã tăng vào đầu phiên giao dịch ở châu Á hôm 26 tháng 6 sau cuộc binh biến bất bại của Wagner vào cuối tuần qua, làm dấy lên những lo ngại về bất ổn chính trị ở Nga và tác động tiềm ẩn đối với nguồn cung dầu của Nga. Theo Reuters, dầu thô Brent đã tăng 95 cent, tương đương 1,3%. Dầu thô trung cấp Tây Texas WTI của Mỹ tăng 88 cent, tương đương 1,3%. Cuộc đụng độ giữa Moscow và lực lượng Wagner đã ngừng lại vào cuối ngày 24 tháng 6 sau khi Wagner quyết định rút khỏi thành phố Rostov, miền nam nước Nga, theo thỏa thuận giữa lãnh đạo Wagner, ông Yevgeny Prigozhin và chính phủ Nga. Tuy nhiên, thách thức này cũng đã đặt ra câu hỏi về khả năng nguồn cung dầu của Nga bị gián đoạn. Nhà phân tích Helima Cross thuộc tổ chức RBC Capital Markets cho biết đã có những lo ngại về việc Tổng thống Nga Vladimir Putin sẽ ban bố thiết quân luật, ngăn công nhân đến làm việc tại cảng và các cơ sở năng lượng lớn, khiến hàng triệu thùng dầu sẽ không được xuất khẩu. Chuyển sang các tin tức đáng chú ý khác trên thế giới. Hãng thông tấn KCNA đưa tin hôm 26 tháng 6, Triều Tiên vừa qua đã tổ chức các cuộc meeting quy mô lớn ở Bình Nhưỡng. Những người tham dự đã hô vang các khẩu hiệu thề sẽ tiến hành một cuộc chiến trả thù chống lại Mỹ nhân dịp 73 năm ngày nổ ra chiến tranh Triều Tiên. Theo KCNA, khoảng 120.000 người lao động và sinh viên đã tham gia vào các cuộc biểu tình được tổ chức trên khắp thủ đô vào hôm 25 tháng 6. Những bức ảnh do KCNA công bố cho thấy một sân vận động chật kín người cầm những tấm biểu ngữ có nội dung toàn bộ lục địa Mỹ nằm trong tầm bắn của chúng ta và đế quốc Mỹ là kẻ hủy diệt hòa bình. Lễ kỷ niệm chiến tranh diễn ra trong bối cảnh Bình Nhưỡng có thể sớm tiến hành một vụ phóng vệ tinh do thám quân sự đầu tiên khác để tăng cường giám sát các hoạt động quân sự của Mỹ sau đợt phóng bất thành vào ngày 31 tháng 5. KCNA cho biết Triều Tiên hiện có vũ khí mạnh nhất để trừng phạt đế quốc Mỹ và những người báo thù trên mảnh đất này đang hừng hực ý chí bất khuất để trả thù. Trong một báo cáo riêng, Bộ Ngoại giao Triều Tiên cho biết Mỹ đang nỗ lực để châm ngòi chiến tranh hạt nhân, cáo buộc Washington gửi vũ khí chiến lược tới khu vực. Trên thực tế, Triều Tiên và Hàn Quốc vẫn đang trong tình trạng chiến tranh vì cuộc chiến 1950-1953 của cả hai kết thúc bằng một thỏa thuận ngừng bắn, chứ không phải hiệp ước hòa bình. Theo tờ The Korean Times, Hàn Quốc đã tổ chức sự kiện kỷ niệm 73 năm bùng nổ chiến tranh Triều Tiên vào hôm Chủ nhật, ngày 25 tháng 6. Tại đây, Tổng thống Hàn Quốc Yoon suk yeol cho biết chỉ có sức mạnh mới có thể đảm bảo hòa bình trên bán đảo. Ông đã vinh danh những người đã hy sinh trong cuộc chiến bảo vệ Hàn Quốc. Trong một thông điệp được đăng trên phương tiện truyền thông xã hội, Tổng thống Yoon cho biết, chỉ có sức mạnh mới có thể đảm bảo hòa bình thực sự. Chúng tôi sẽ kiên quyết bảo vệ đất nước Hàn Quốc tự do và góp phần mang lại sự thịnh vượng và tự do cho công dân trên toàn thế giới. Ông bày tỏ lòng biết ơn đặc biệt tới cựu Tổng thống Mỹ Harry Truman, người đã gửi hơn 1,7 triệu binh sĩ Mỹ đến Hàn Quốc. Cuộc chiến đấu dưới lá cờ của Liên Hợp Quốc đã giúp Hàn Quốc giữ vững chủ quyền. Cuộc chiến cuối cùng đã kết thúc bằng một lệnh ngừng bắn vào ngày 27 tháng 7 năm 1953. Các quốc gia khác đã gửi quân tham gia chiến đấu là Vương quốc Anh, Canada, Úc, New Zealand, Nam Phi, Thổ Nhĩ Kỳ, Pháp, Hà Lan, Hy Lạp, Thái Lan, Philippines, Colombia, Bỉ, Ethiopia và Luxembourg. Thủ tướng Han Duck-soo đã có bài phát biểu trong buổi lễ kỷ niệm tại nhà thi đấu Rangchung, phía đông Seoul.
Ông nói, chính phủ sẽ bảo vệ an ninh của chúng ta bằng khả năng tự vệ mạnh mẽ thay vì dựa vào thiện chí của Triều Tiên. Các tuyên bố trên được đưa ra trong bối cảnh Đảng Dân Chủ Hàn Quốc DPK đối lập đang chỉ trích chính quyền Tổng thống Yoon vì đã gây căng thẳng bằng cách giữ lập trường đối đầu. Nghị sĩ Park Jung-jun, phát ngôn viên của Đảng DPK cho biết chính phủ nên quản lý mối quan hệ liên triều thông qua các nỗ lực ngoại giao như đối thoại. Cũng ở khu vực Đông Bắc Á, tờ Yomiuri đưa tin hôm 26 tháng 6, quân đội Nhật Bản đang thử nghiệm dịch vụ Internet vệ tinh Starlink của tỷ phú Elon Musk. Chính phủ Nhật đang có kế hoạch sử dụng công nghệ này cho quân đội vào năm tài chính tới nhằm tăng cường an ninh thông tin liên lạc. Tờ Yomiuri cho biết Bộ Quốc phòng Nhật hiện tại có quyền truy cập vào các vệ tinh liên lạc trên quỹ đạo tầm cao. Tuy nhiên, việc sử dụng công nghệ Starlink sẽ bổ sung thêm cho Nhật Bản hàng ngàn vệ tinh nhỏ trong quỹ đạo thấp của trái đất. Các quốc gia trên thế giới đang tìm cách xây dựng khả năng phục hồi trước nguy cơ gây nhiễu thông tin liên lạc hoặc tấn công vệ tinh trong trường hợp xảy ra xung đột. Tờ báo cho biết lực lượng phòng vệ Nhật Bản đã thử nghiệm Starlink từ tháng 3 năm 2023. Hệ thống này đã được triển khai ở khoảng 10 địa điểm và đang trong quá trình huấn luyện. Công nghệ Starlink đang được Ukraine triển khai trên chiến trường. Nga đang cố gắng ngăn chặn việc sử dụng nó trong khu vực. Hồi tháng 10 năm 2022, tỷ phú Musk cho biết SpaceX không đủ khả năng tài trợ vô hạn cho việc sử dụng Starlink ở Ukraine. Bộ Quốc phòng Mỹ thông báo trong tháng này vì họ đã ký hợp đồng để SpaceX cung cấp dịch vụ Starlink ở Ukraine. Theo Ả Rập News, Ai Cập đang chuẩn bị cho cuộc phóng vệ tinh Missat-2 dự kiến diễn ra vào tháng 10 tới. Vệ tinh này có chi phí là 74 triệu đô la Mỹ, sẽ được phóng từ Trung Quốc với nhiệm vụ là thực hiện viễn thám bằng cách chụp ảnh các vùng lãnh thổ của Ai Cập để bảo vệ môi trường. Tiến sĩ Ahmed Al-Rafi là quan chức phụ trách dự án. Ông cho biết việc lắp đặt và thử nghiệm vệ tinh đã được hoàn thành với sự hợp tác của Trung Quốc. Chi phí 74 triệu đô la Mỹ là khoản tài trợ từ Bắc Kinh. Missat-2 dự kiến rời Cairo vào ngày 28 tháng 6 để tới Trung Quốc và sẽ trải qua thử nghiệm cuối cùng ở đó trước khi phóng. Cơ quan vũ trụ Ai Cập EGSA đã tổ chức một sự kiện tại trụ sở chính để tiếp nhận các linh kiện của vệ tinh từ Trung Quốc. Sự kiện này được tổ chức bên trong tòa nhà AITC hiện đại nhất châu Phi. Đây là trung tâm lắp ráp thử nghiệm và vận hành các vệ tinh của Ai Cập. Trung tâm này được trang bị các thiết bị mới nhất trong lĩnh vực vệ tinh. Ông cho biết, Missat-2 là một bước nhảy vọt về chất lượng trong lĩnh vực công nghệ vũ trụ. Ông đồng thời cho biết thêm rằng, vệ tinh nặng 350 kg này có khả năng chụp ảnh với độ phân giải cao. Theo ông Al-Rafi, tuổi thọ của vệ tinh này trong không gian là 5 năm kể từ khi phóng. Theo EGSA, Missat-2 là một dự án hợp tác chuẩn mực trong lĩnh vực hàng không vũ trụ giữa Trung Quốc và Ai Cập, theo sáng kiến vành đai và con đường của Chủ tịch Tập Cận Bình. EGSA được thành lập vào năm 2018 nhằm giúp Ai Cập nội địa hóa ngành công nghiệp vũ trụ. Thưa quý vị, hôm 25 tháng 6, các cử tri Hy Lạp đã đi bỏ phiếu cho cuộc tổng tuyển cử vòng 2. Mới đây, kết quả bầu cử đã được công bố với chiến thắng vang dội dành cho Đảng Dân Chủ mới, mở ra nhiệm kỳ thứ 2 cho ông Kyriakos Mitsotakis. Theo kết quả do Bộ Nội vụ Hy Lạp công bố, với 95% tổng số phiếu bầu được kiểm, Đảng Dân Chủ mới giành được 40,55 sự ủng hộ và đảm bảo thế đa số ở Quốc hội khi nắm 158 trên 300 ghế. Trong khi đó, Đảng cánh tả Syriza do cựu Thủ tướng Alexis Tsipras chỉ giành được 17,84% phiếu bầu, còn Đảng Xã hội Pasokano là 11,88%. Kết quả trên đánh dấu thắng lợi lớn nhất của phe bảo thủ ở Hy Lạp trong 50 năm qua. Phát biểu trước đám đông tại trụ sở của Đảng Dân Chủ mới ở thủ đô Athens, Chủ tịch Đảng và cũng là Thủ tướng đắc cử của Hy Lạp, ông Mitsotakis khẳng định ông được người dân trao sứ mệnh để tiếp tục thúc đẩy quá trình cải cách kinh tế đất nước. Sự ủng hộ này đã tăng thêm trách nhiệm của tôi trong việc đáp ứng kỳ vọng của người dân và phục vụ đất nước bằng tất cả khả năng của mình. Ông Mitsotakis đã giữ chức Thủ tướng vào năm 2019, cho đến khi từ chức sau cuộc bầu cử bất phân thắng bại vào tháng 5. Ông hứa với các cử tri rằng sẽ tăng doanh thu từ ngành du lịch, tạo thêm công ăn việc làm và phấn đấu tăng mức lương tối thiểu trong nước lên gần mức trung bình của Liên minh châu Âu trong thời gian tới. Ở Mỹ, cựu Tổng thống Donald Trump vào cùng ngày đã có bài phát biểu tại bang Michigan, một trong những bang ở Trung Tây mà ông đã thua người kế nhiệm Joe Biden trong cuộc đua vào Nhà Trắng năm 2020. Tại một sự kiện của Đảng Cộng hòa ở quận Oakland, bang Michigan, ông Trump đã chỉ trích các chính sách môi trường của ông Biden, khẳng định chính sách này sẽ làm mất hàng nghìn việc làm ở bang chuyên sản xuất ô tô là Michigan. Phát biểu trước đám đông, ông Trump nói, ông Biden là một thảm họa đối với Michigan.
chủ nghĩa cực đoan về môi trường của ông ấy là điều kinh khủng đối với người lao động Mỹ. Đề cập đến các cáo trạng liên bang mà ông phải đối mặt vì bị cáo buộc xử lý sai tài liệu mật, ông Trump lặp lại rằng những cáo buộc này mang động cơ chính trị. Ông nói, nếu tôi không tranh cử, tất cả cuộc điều tra nhảm nhí này sẽ dừng lại ngay lập tức. Ông Trump hiện đang dẫn trước các đối thủ thuộc Đảng Cộng hòa tham gia tranh cử Tổng thống năm 2024, bao gồm cả Tổng thống bang Florida Ron DeSantis, với tỷ số chênh lệch khá cao trong một số cuộc khảo sát. Chuyển sang các tin tức về xã hội. Thưa quý vị, ở Tây Ban Nha thì những người làm việc ngoài trời đang vô cùng chật vật trước đợt nắng nóng đầu tiên của mùa hè với nhiệt độ lên tới 40 độ C. Sử dụng quạt và uống nhiều nước, đây là cách mà các công nhân của một công ty tổ chức sự kiện văn hóa tại thủ đô Madrid, Tây Ban Nha đối phó với thời tiết khắc nghiệt khi tháo dỡ một sân khấu hòa nhạc. Trong lúc đó, nhiều người dân khác của thủ đô Tây Ban Nha đang giải nhiệt tại công viên Richo hoặc dành thời gian để thưởng ngoạn một buổi triển lãm xe máy. Cơ quan khí tượng Tây Ban Nha dự báo đợt nắng nóng hiện nay ở nước này sẽ kéo dài đến ngày 28 tháng 6. Trước đó, Tây Ban Nha đã trải qua một mùa xuân nóng nhất từng được ghi nhận trong hơn 60 năm, với nhiệt độ trung bình cao hơn bình thường gần 2 độ C. Xu hướng đáng lo ngại này được đánh giá sẽ tiếp diễn vào mùa hè này. Theo Reuters, các hồ chứa của Tây Ban Nha hiện ở mức chưa tới 50% công suất, thấp hơn so với mức trung bình 67% trong 10 năm qua. Khi các cuộc đụng độ ác liệt một lần nữa bao trùm thủ đô Khartoum của Sudan, những người con của quốc gia Bắc Phi này đang tập trung tại thánh địa Mecca của Ả Rập Xê Út cho lễ hành hương Hajj hàng năm của người Hồi giáo. Họ cùng cầu nguyện cho nền hòa bình ở quê nhà. Hôm 25 tháng 6, quân đội và lực lượng hỗ trợ nhanh bán quân sự ở Sudan đã tiếp tục nã pháo và không kích nhau trong cuộc chiến kéo dài gần 3 tháng, khiến 2,5 triệu người phải di rời và gây ra một cuộc khủng hoảng nhân đạo nghiêm trọng. Theo các chuyên gia y tế, giao tranh giữa các bên tham chiến đã giết chết ít nhất 1.000 người. Anh Amir Adam Kabachi, một trong số hàng nghìn người từ thành phố Port Sudan của Sudan đến Ả Rập Xê Út cho lễ hành hương Hajj chia sẻ: là một người con của Sudan, tôi cầu nguyện rằng Chúa sẽ mang lại sự an toàn, hòa bình và ổn định cho đất nước thân yêu của chúng tôi. Xin Chúa hãy dập tắt ngọn lửa chiến tranh và để Sudan trở lại như xưa, thậm chí là tốt đẹp hơn. Lễ hành hương Hajj là một cuộc tụ họp tôn giáo lớn nhất thế giới. Đây cũng là bổn phận mà mọi tín đồ Hồi giáo khỏe mạnh và có đủ khả năng tài chính phải hoàn thành ít nhất một lần trong đời. Ả Rập Xê Út dự kiến đón khoảng 2,6 triệu người hành hương cho lễ Hajj, lần đầu tiên diễn ra mà không chịu bất kỳ hạn chế COVID-19 nào kể từ khi đại dịch bùng phát vào năm 2019. Cũng giống như nhiều nơi khác trên thế giới, cộng đồng LGBT ở Canada trong cuối tuần qua đã tổ chức một cuộc tuần hành tôn vinh tháng tự hào. Hàng nghìn người và 250 nhóm biểu diễn khác nhau đã phủ kín các con đường của thành phố Toronto trong sắc màu sặc sỡ và bầu không khí rộn ràng. Một trong những người tham gia cuộc diễu hành tự hào lớn nhất Canada này nói với Reuters: thật tuyệt khi thấy tất cả thành viên trong cộng đồng xích lại gần nhau hơn. Chúng tôi đấu tranh theo nhiều cách với niềm vui, tiếng cười và lòng tốt bụng. Trong khi đó, một người khác chia sẻ: tôi có mặt ở đây để kêu gọi sự công nhận và quyền lợi cho các gia đình khác với tiêu chuẩn thông thường. Tháng tự hào LGBT diễn ra vào tháng 6 hàng năm để kỷ niệm và tôn vinh niềm tự hào của người đồng tính nữ, đồng tính nam, song tính và chuyển giới. Nội dung vừa rồi đã khép lại chương trình ngày hôm nay của chúng tôi. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào và hẹn gặp lại.